Bắt đầu từ năm 2022, chúng tôi đã chạy đôn đáo khắp nơi để tìm được thôn làng trong ước muốn của mình. Một nơi nằm giữa thung lũng, hòa mình cùng thiên nhiên, có một cây đại thụ, một ngôi nhà tường đất với làn khói bếp uốn lượn bay lên. Lần đầu bước tới thôn Hà Đường, tôi đã thích ngay rồi. Liền mua lại toàn bộ căn nhà số 25 đã bỏ hoang ở chỗ này. Rồi tôi lái xe về quê ngay trong đêm hôm đó. Tôi từ nơi cư ngụ của người gia chúng tôi, kéo về được một đội cải tạo nhà tầm cỡ. Các bác thợ mộc Uông, Trần, Văn, Khuông đã có tay nghề làm mộc hơn 30 năm lận. Bác thợ Lưu với hơn 40 năm làm nghề lắp sửa điện nước. Tôi trực tiếp thuê rồi chở các bác thợ tới chỗ vừa mua để cải tạo nhà. Đây là gian nhà số 1 trước khi được cải tạo lại. Nhiều năm không ai ở nên cỏ dại tùm khắp lối đi lại rồi. Cũng mất khá thời gian để dọn được đám cỏ dại này đó. Xong xuôi thì tôi cho máy xúc vào mở một con đường cho xe ra vào tiện hơn. Cũng tiện để sau này dễ chở nguyên vật liệu. Con đường này sẽ làm đá ke hai bên và có thêm một cái hồ ngay phía dưới. Phân đá còn lại được dùng để dựng cổng. Lối đi vào cũng xếp đá tảng bên dưới để tránh cỏ dại mọc. Cánh cổng thì sử dụng gỗ để làm. Nhìn từ xa giống như lâu đài nhỏ được làm từ đá vậy đó. Giờ thì bắt tay vào phía căn nhà. Lớp tường bao quanh bị đổ cần xây lại. Mái nhà cũng kéo rộng ra tới tận khu tường bao luôn. Phần mái sử dụng ngói làm lớp chính. Như vậy mới tạo được cảm giác ngôi nhà nơi thôn quê nhất. Còn bức tường đất cần phủ keo cứng và quét xi măng. Sau đó mới sơn lại một lớp sơn vàng cùng màu. Vì gian nhà này tôi sử dụng làm bếp, nên chỗ góc kia sẽ xây kệ bếp bằng gạch. Cửa sổ sử dụng cửa kính để ánh sáng có thể chiếu rọi toàn bộ. Cửa ra vào thì dùng loại cửa đẩy ngang qua hai bên. Cùng mình nhìn lại thành của gian bếp nhé. Phía trước nhà sẽ có thêm một cái bể bơi. Lối vào thì sử dụng gạch để làm lối đi. Thôi không cần để ý tới cái này đâu. Vì đã làm được đường dẫn nước nên bây giờ sẽ đào bể nhé. Phía đáy bể dùng gạch men đá hoa xanh lát bên dưới. Phía thành bể có lắp cả cửa kính để ngăn đồ vật lại. Xong xuôi chúng tôi thêm cái và mấy cái ghế là thành khu nghỉ dưỡng quá tuyệt vời. Phía trong còn lại của nửa gian nhà này sẽ đổ lại xà ngang. Vì mấy thanh xà ngang cô có chút mục rồi. Để gia cố cho căn nhà, các bác thợ đã ráp thêm một khung gỗ cơ bản nữa. Sau đó mới lợp lại mái và mở lối cho căn nhà. Chỗ này là dựng cửa sổ. Phía bên trong chỉ cần cải tạo nền xi măng và quét tường cứng là ổn. Bên ngoài thì lắp kính quét sơn tường cũng tạm. Phần gần mái lắp thêm điều hòa nên cần dùng bản gỗ che bớt đi. Cùng nhìn lại sau hoàn thiện nhé. Do tiện để cho khô nên đường đá đi vào chúng tôi thì công vào tối. Phía bên ngoài thì phủ cỏ lá kim cho đều. Sau đó trang trí lại sân nhà bằng mấy cây tùng và thông là hợp khỏi cần bàn. Giờ bắt đầu cải tạo gian nhà thứ hai nhé. Nhìn sơ qua có chút hoang sơ. Còn việc cần làm thì vẫn là chuyển đồ ra trước tiên. Sau đó dỡ mái của gian nhà này. Sử dụng khung gỗ, tấm cách nhiệt và ngói xanh để làm lại phần mái nhà. Chẳng hiểu sao khi đang cải tạo ngôi nhà này tôi lại bất chợt nghĩ, một người lớn tuổi rồi, bước vào giai đoạn cần phải có được thành tựu trong tay. Nhưng có những người cũng chẳng có gì làm thành quả. Trách nhiệm và áp lực với cuộc sống ngày càng lớn hơn. Nhưng những vất vả và mệt mỏi có thể cùng người khác chia sẻ lại càng khó hơn. Tôi từng đọc được trên mạng một câu hỏi. Khi chúng ta lớn rồi, câu nói dối thường được dùng nhất lại chính là câu nói tôi không sao. Trong cuộc sống khi gặp phải khó khăn không thể vượt qua, cũng chỉ có thể cắn răng tự nói với bản thân không sao cả. Nhưng liệu rằng chúng ta có đang thực sự ổn hay không? Hay chỉ là lớp vỏ bọc bên ngoài chúng ta lại bị đắp thêm một lớp nữa? Chính bởi câu nói ấy đã giúp tôi ngộ ra được rất nhiều thứ. Cuộc sống này rất đơn giản. Chỉ cần tôi biết chấp nhận chính bản thân mình. Mắc sai lầm thì thừa nhận rồi sửa chữa. Đừng bao giờ chối bỏ những sai lầm. Vì không có nó bạn sẽ chẳng thể nào học được bài học một cách nhanh nhất. Và cũng cần phải cảm ơn những người luôn bên cạnh chúng ta. Người đã lắng nghe khi bạn cần chia sẻ. Người đứng chờ khi bạn quay đầu lại. Những người nghiêng u về phía bạn khi trời mưa vẫn luôn ở đó, ủng hộ bạn và dang rộng cánh tay khi bạn cần. Đó chính là thứ sau khi tôi vượt qua tất cả sẽ luôn trân trọng. Căn nhà được cải tạo lúc này cũng ổn rồi. Còn đây là gian nhà thứ 3 trước khi bắt đầu cải tạo lại. Chỗ lán để xe cũ này tôi trực tiếp cho máy xúc hốt đi luôn cho nhanh. Một phần gian nhà đã quá tồi tàn nên tôi cũng tiện nó luôn. Tôi muốn dựng lại một căn nhà 2 tầng nên cần đào móng sâu xíu.
Sau khi đổ mái thì cũng xong phần thô ban đầu của em rồi. Bước vào công đoạn trang hoàng lại và thêm đồ. Tất nhiên là không thể thiếu việc lắp cửa sổ nhé. Tôi có làm một dàn giá để tiện cho việc quét sơn bên ngoài căn nhà. Dẫu sao thì đó cũng là nhà 2 tầng. Quét được hết cũng bay bớt khá thời gian rồi. Làm bộ giá đỡ như vậy sẽ tiện hơn. Ở góc bên trái của nhà, tôi dựng thêm một căn nhà nhỏ bằng gạch không nung. Cải tạo phía bên trong đầu tiên là sơn lót sơn nền từ bả matit, lắp sàn gỗ đồng màu và treo rèm cửa lên để cản bớt lượng ánh nắng chiếu trực tiếp vào phòng. Giờ chỉ cần thêm chút đồ nội thất cùng tông màu nữa là xong. Cánh cửa này được thiết kế gần giống cửa xoay, có thêm các lỗ tròn nhỏ để cho ánh sáng và không khí được lưu chuyển tự nhiên. Bạn thử xem thích căn phòng nào trong gian nhà sau khi cải tạo xong. Phía trước gian nhà này vẫn cần phải tiếp tục cải tạo tiếp. Do phần diện tích phía trước là một cái hồ nữa, nên máy xúc được tôi huy động qua đây. Vì là nhà ở nông thôn nên cách trang trí kiểu sân vườn rộng rãi, có cây cối, hoa cỏ, đá tảng làm nền trang trí không thể thiếu. Thử ngắm từ góc trên cao toàn bộ nhé. Lại di rời cái tảng đá lúc nãy dỡ xuống đó rồi tới khu này. Vì cái hồ muốn giữ nước lâu thì phần đáy cần dùng xi măng phủ. Cho máy xúc vào săn phẳng bề mặt trước là nhanh nhất. Rồi cho máy trộn đổ xi măng vào là được rồi. Cái hồ cũng cần có hệ thống lọc nước đầy đủ. Thêm hòn non bộ làm trang trí ở chính giữa. Như vậy rất hợp với phong cảnh phía bên trên đó. Thả thêm mấy con cá rồng cỡ lớn xem nhé. Giờ làm thêm một dòng suối chạy qua với tấm lót nền bạt đen này. Sau một hồi vần vò thì thể nào cũng xong xuôi hết thôi. Chỉnh lại cái cây thông phở gì này chút nhé. Các chỗ khác trong vườn cũng tiện dùng thông làm cảnh. Cây thông và tùng dễ sống ở vùng này nên chẳng phải lo gì. Những cây hoa đỗ quyên chẳng có ai đói hoài tới. Tôi bách luôn về làm cảnh cho sân vườn. Cả vùng trời rực rỡ vậy mới đẹp chứ. Hai bên đường đi tôi sẽ trồng hàng cây phong lá đỏ. Sắc đỏ của lá phong kết hợp cùng đỗ quyên nữa. Thêm chút xanh lá của cây cối và xanh lam của trời tạo bảng màu rồi. Vậy là đã qua hơn 900 ngày cải tạo lại căn nhà cũ. Các bạn cảm thấy thế nào? Hãy để lại bình luận cho mình biết với nhé. Giờ tôi demo một chút của tập sau cho các bạn nha. Ai cũng có một căn nhà trong mơ của chính mình. Bởi vậy mà tôi cùng em trai đã bỏ 2.000 tệ thuê lại căn nhà cũ bên bờ sông Dương Tử này. Các bạn đừng quên bấm follow Easy House, thích video và bật chuông đăng ký để nhận thông báo khi video mới lên nhé.